chào quý khán giả của Việt Vision. Hôm nay Bảo Trâm rất hân hạnh và vui mừng được tiếp chuyện chú Sơn Thanh, một cựu chiến binh và cờ đỏ rất có uy tín ở trong miền Nam. Vâng, thưa chú Sơn Thanh, được biết chú sinh ra lớn lên trưởng thành ở trong miền Nam. Chú cũng có khá nhiều bạn bè đã từng phục vụ trong chính quyền Ngụy Sài Gòn cũng như là phục vụ trong quân đội Ngụy Sài Gòn. Vậy chú có thể chia sẻ cho bà con được rõ hơn về tình hình của miền Nam trước 30 tháng 4 năm 1975 được không ạ? Xin chào tất cả khán giả Việt Vision và các khán giả trên toàn quốc và các nước ngoài. Vì tôi hôm nay rất được vinh dự là được kênh Việt Vision phỏng vấn về truyền hình của miền Nam trước kia. Tôi xin giới thiệu, tôi là một cựu chiến binh và cũng là một chiến binh của quân giải phóng miền Nam Việt Nam trong thời chiến tranh. Thì nay hỏi về những người lính đã cầm súng trong chế độ của ngụy quyền. Thì giải thích về lính này thế này. Thì trước tiên tôi xin dẫn lời của Lenin đã nói thế này: ở đâu có đế quốc là nơi đó có tay sai. Điều đó là điều tất nhiên không thể tránh khỏi. Và đặc biệt trong bối cảnh chiến tranh miền Nam lúc đó, những người có truyền thống cách mạng hoặc hiểu giác ngộ được cách mạng thì mới rời cuộc sống gia đình ra để tham gia kháng chiến. Tham gia kháng chiến thì chắc chắn rằng xác định chỉ có hai con đường, một là chết, hai là tù đầy. Vì đó là theo lý tưởng lựa chọn. Nhưng có những người sống chế độ cũ, họ cũng muốn tham gia đi kháng chiến lắm. Nhưng có những người họ sợ khổ. Họ biết rằng khi ra biển kháng chiến là sẽ chịu nhiều gian khổ. Mà trong bối cảnh của tôi lúc đó, thì trong cái tình hình chiến sự miền Nam lúc đó, rất nhiều bạn bè đồng lứa với tôi, hoặc là trên tôi, hoặc là dưới tuổi tôi một chút, cũng đã từng đi lính Cộng Hòa rất nhiều. Có những người đi sĩ quan có những người đi đủ binh chủng có. Thì đặc biệt ở lính Cộng Hòa hồi xưa thì tất cả tôi đều coi là những nạn nhân của chiến tranh, những nạn nhân của con buôn chiến tranh và những nạn nhân của kẻ trục lợi chiến tranh nhiều hơn. Trên đa số là những anh em mà đi lính Việt Nam Cộng Hòa trước kia đều đa số hầu như bị bắt buộc. Trên nói về lý tưởng thì họ làm sao có lý tưởng, không có lý tưởng được, bị bắt buộc. Và đi lính Cộng Hòa nó có nhiều cái ưu đãi, được lãnh lương vợ, lương con, rồi được bố trí khu giam ở. Đó là nhờ sự viện trợ của Mỹ rất là nhiều. Hoặc là chọn các lính binh chủng làm gì? Có những anh đó là chọn đi những binh chủng như nhảy dù, biệt động quân, hoặc những binh chủng đặc biệt. Để làm gì? Để hưởng lương cao hơn, để nuôi gia đình. Cái thứ nhất. Cái thứ hai, tình nguyện lính thì được quyền chọn binh chủng, không bị thuyên chuyển những binh chủng mình không thích. Còn nếu để quân dịch đó, đợi đến tuổi quân dịch chúng bắt đi lính thì bắt buộc chúng bổ sung đâu phải chịu đó. Chúng đưa đi vùng nào phải chịu vùng đó. Cho nên cũng phải hiểu rằng một số binh chủng đặc biệt như thủy quân lục chiến, biệt động quân, hoặc biệt kích dù, hoặc biệt kích 81 đấy, hoặc thủy quân lục chiến, thì những anh mà gọi là lính tình nguyện thì được chọn binh chủng. Cho nên nó có một cái ưu đãi khác như thế. Cho nên nó có cái từ là quân chủng, binh chủng là chỗ đó. Còn là nói về người lính Việt Nam Cộng Hòa trước kia thì phải có một điều rằng mình cũng hết sức thông cảm ở mấy chỗ là đa số là bị ép buộc. Mà sau hòa bình thống nhất bây giờ, tại sao từ sau hòa bình tới giờ, thì tôi dẫn chứng một cái câu nói của bạn quốc tế nói với ta thế này: khi vừa giải phóng miền Nam Việt Nam, tan rã ngủ tại chỗ hàng triệu quân, kể cả viên chức ngụy quân ngụy quyền rất là nhiều. Thì nước ngoài có hỏi ta thế này: các anh chiến được, các anh có giữ được hay không? Thì chính phủ đã trả lời thế này, trả lời bạn bè quốc tế:
Các anh yên tâm, nhân dân Việt Nam chúng tôi ngao ngán chiến tranh lắm rồi, mà nhất là những người đã cầm súng cho tay sai, cho đế quốc. Họ chỉ cầm một cách áp buộc, họ rất mong muốn hòa bình để họ trở về cuộc sống bình thường như người dân để được an toàn sống, chứ đa số họ không muốn lao vào cái cuộc chết với. Nguyên nhân đó, sau giải phóng tan rã hàng triệu quân tại chỗ nhưng vẫn ổn định tình hình chính trị an ninh ở chỗ đó. Chỉ cá biệt một vài nhóm, một vài cá nhân nào đó là có mang một cái hận thù với chế độ với lâu dài, thì họ có những cái là hoạt động phá hoại, nhưng tất cả đều không qua mắt được quần chúng nhân dân. Ví dụ như tôi có một anh bạn mà tôi bữa trước tôi đã nhắc rồi, có một cái kỷ niệm, tức anh em chơi nhau rất thân lắm. Trước khi tôi chuẩn bị đến chiến khu thì hai anh em có nói chuyện với nhau, thì anh ta nói một câu mà hơn 50 năm tôi vẫn nhớ: Thanh ơi, mai mày ra chiến khu rồi đây tao cũng phải đi linh dù. Vì trong bối cảnh chiến tranh lúc đó là phải như vậy rồi, không có gì khác hơn. Và hiện bây giờ anh ta, tôi mới được tin liên lạc gia đình chứ chưa liên lạc trực tiếp với anh ta, là hiện giờ nói anh ta hiện giờ cũng đang định cư ở Hoa Kỳ. Cho nên phải nhận xét cho nó công bằng. Ví dụ như có một anh bạn tôi sau khi giải phóng về, tôi hỏi anh ta là trung úy của bộ binh của Ngụy Quân. Tôi hỏi tại sao mày có bằng tú tài mà không đi sĩ quan Đà Lạt để rồi được thăng cấp nhanh hơn hoặc được lương cao hơn? Thì anh ta nói thế này: tao chỉ muốn là đi sĩ quan Thủ Đức để phục vụ thời gian sinh giải ngũ được, chứ tao đâu muốn cầm súng đâu. Còn nếu chọn đi sĩ quan Đà Lạt, tất nhiên là phải chọn con đường binh nghiệp, mà phải chọn súng mãi. Cho nên phân tích ra cho rõ thì chúng ta phải rất thông cảm. Cái này tôi không có thể đồng tình với cái bọn từng khát máu với dân dân, nhưng chúng ta phải phân biệt rõ ràng một cái bọn khát máu với nhân dân, một cái bọn ác ôn, gọi là ác ôn thì nó khác. Còn một số, đa số đều là những nông dân hoặc những người dân nghèo bị xua đẩy vào lính. Thế chú này, những cái thằng mà gọi là thằng ác ôn ấy, như cái thằng trung tướng Nguyễn Khoa Nam ấy, nó tự thủ, nó tự sát ở Cần Thơ ấy. Tại vì như này, con đọc được một tài liệu nhá, cái thằng tướng Khoa Nam ấy là nó được nhận chỉ thị là gì, là sau khi thầy Sài Gòn thất thủ ấy thì phải cố giữ Tây Nam Bộ, tức là Cần Thơ ấy, được gọi là thủ phủ thứ hai sau Sài Gòn á. Thế tướng Nguyễn Khoa Nam này có kế hoạch tự thủ, nhưng về sau ngớ người ra biết là đàn em ấy đã coi như là rút chạy ra trực thăng để ra hạm đội 7 rồi, thì ông ta hoang mang và cũng sợ bị trừng trị về tội ác của mình, nên là phải tự sát. Tại vì Nguyễn Khoa Nam có một thời kỳ là làm tỉnh trưởng, trung tướng mà làm tư lệnh quân đoàn 4 ở vùng 4 chiến thuật, mà tỉnh trưởng Cần Thơ mà, đúng không chú? Đấy, những thằng đấy là thằng đầu sỏ chó bù ấy, ác ôn ấy. Chứ còn các người lính bình thường thì họ là nạn nhân thôi. Và trong chế độ cũ nó còn thể hiện là một số, nghĩa là có một số muốn trốn lính, họ tự thương có, rồi hoặc là họ sẽ bỏ tiền, họ mua chuộc, mua những cái giấy được miễn dịch. Đấy. Hoặc là họ tìm cách chui vào những công chức hoặc là cảnh sát để trốn lính. Cho nên bối cảnh chiến tranh lúc đó, những người lính Việt Nam Cộng Hòa chúng ta gọi là ngụy đấy, họ cầm súng nhưng tư tưởng lúc nào cũng buông súng hết, họ không lúc nào muốn cầm súng. Và tôi có người bạn đã từng đi lính ở chế độ Việt Nam Cộng Hòa, họ nói thế này: họ chỉ trong một ngày nào đó hòa bình để họ về ở một góc ngã tư nào đó, họ bơm xe vá xe cũng là sung sướng lắm rồi, họ không muốn cầm súng, không biết sống chết ngày nào. Và có những người lính Việt Nam Cộng Hòa khi quân giải phóng đã tràn vô, đã giải phóng được miền Nam, thì họ lại mừng rỡ hơn vì họ đã được sống. Chứ nếu cuộc chiến tranh không chấm dứt, quân giải phóng không tấn công và giải phóng hoàn toàn miền Nam, cuộc chiến tranh sẽ kéo dài, thì cái sự sinh mạng của họ biết ngày nào còn an toàn. Cho nên phải nói phân biệt là chỗ đó. Rồi cái đặc biệt thì cái hôm qua tôi có nghe một cái bài nói, hình như tôi nghe hơi chính xác,
là anh Doãn Như Lâm, ông có nói một câu thế này mà tôi phân vân và chưa gặp anh nói được. Anh nói rằng anh đang nói kết nối anh Băng Nguyên, thì anh đang nói phân tích về cái bản chất của chế độ ngụy quyền và bản chất của bọn ngụy quân. Nhưng sau anh là dùng một cái từ là bọn miền Nam, thì tôi nghe cái đó nó hơi kỳ, bởi vì dùng cái từ chung bọn miền Nam là không được. Vì trong miền Nam bối cảnh lúc đó là hai phe rõ ràng, một phe kháng chiến và một phe ngụy quân ngụy quyền theo chế độ tay sai đó. Thì người miền Nam theo cái nghị quyết 15 của Trung ương lúc đó là phải thực hiện hai nhiệm vụ song song. Tôi nhớ lúc đó là cái nghị quyết 15 là hai nhiệm vụ song song. Cái thứ nhất là tiến hành xây dựng xã hội chủ nghĩa miền Bắc, cái thứ hai là tiến hành giải phóng mặt miền Nam Việt Nam. Thành thử ra nó mới có cái hình thành là 20 tháng 12 thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam. Và lúc đó là các lực lượng vũ trang của miền Nam Việt Nam, lúc đó tôi chứng kiến và hiểu đa số là người miền Nam, từ các lực lượng chủ lực cho tới các lực lượng địa phương đều hoàn toàn người miền Nam hết. Và phong trào kháng chiến của lực lượng vũ trang miền Nam càng mạnh mẽ hơn là sau năm 1963 Ngô Đình Diệm bị sụp đổ, thì phong trào giải phóng miền Nam lên cao trào rất mạnh mẽ, hàng loạt ấp chất lượng bị tan rã và nhân dân tràn ra các vùng tự do được sống. Thì từ đó Mỹ mới thấy nguy cơ là sẽ mất ở miền Nam. Trên năm 64, Mỹ bắt đầu có xu hướng chủ trương tăng cường quân Mỹ và quân các nước chư hầu ở miền Nam Việt Nam. Cho nên hôm qua thì tôi nghe câu nói là dùng cái từ bọn miền Nam là không được. Đấy, cho nên phải nói rằng là bọn ngụy ở miền Nam thì nó chính xác hơn, bọn ngụy quân ngụy quyền ở miền Nam thì nó chính xác hơn, chứ đừng có dùng cái từ bọn miền Nam, nó không hay. Rồi thêm một cái câu từ nữa, tức là quân giải phóng trước tiên là phân biệt về bọn ngụy quân đi càn quét cướp bóc tài sản của nhân dân, nơi nào chúng thấy cướp được gì chúng cướp, chúng hiếp dâm và đàn áp nhân dân. Thì anh Doãn Như Lâm có nói lại một câu là không thấy quân giải phóng hiếp dâm phụ nữ miền Nam bao giờ. Thì cái câu đó hơi kỳ. Đấy, tại sao lại nói không giải phóng, không hiếp dâm phụ nữ miền Nam bao giờ? Cái đó là không rồi, đúng rồi, nhưng chỉ nói là không hiếp dâm phụ nữ thôi. Đấy, chứ đừng có nói là không hiếp dâm phụ nữ miền Nam, thì nhận ra là vậy cái người hiếp dâm là ai? Đấy, cho nên nó dùng cái câu từ nó phải chính xác ở chỗ đó. Cho nên hôm nay tôi có một cái phản biện như vậy. Đấy, cho nên mình phải nói cái chữ phải nó có nghĩa. Và hôm nay tôi có ý kiến như vậy thì các bạn tự suy xét thêm. Còn chế độ miền Nam thì các bạn đều thấy rồi, chế độ của ngụy quân ngụy quyền nó phục vụ cho ai các bạn đều thấy rồi. Nếu là phục vụ cho quyền lợi chính đáng của nhân dân, nó phục vụ vì nhân dân thì không bao giờ nó sụp đổ, thấy chưa? Đấy, cho nên nó phục vụ sai mục đích. Đấy, nó phục vụ cho ý đồ của ngoại bang thì đương nhiên nó không hợp lòng dân và nó sẽ bị sụp đổ và mất thôi. Đấy, và tôi xin có lời như vậy. Và rồi hôm nay thì tôi giải thích về vấn đề là hoàn cảnh của những người ở trong chế độ ngụy quân nó là như vậy, chiến tranh miền Nam nó vậy. Thì các bạn đều hiểu rằng chúng ta hiện giờ có một cái luồng tư tưởng này, sẵn tôi nói thêm, tức là có hiện giờ không phải gọi là hai luồng tư tưởng mà nó ba luồng tư tưởng. Tức là có người nó bỏ chữ ngụy và có người nó nói không bỏ chữ ngụy. Thì sẵn được giải thích thế này. Vừa rồi tôi có nhìn và tôi tự nhận xét, tức là có người yêu cầu bỏ chữ ngụy, nó thành ra hai luồng chứ không phải là một luồng. Cái luồng thứ nhất là hầu như nghĩ rằng mở rộng lòng tha thứ, bỏ đi quá khứ, mở rộng lòng tha thứ, nhưng họ không hiểu rằng con cháu ta nó sẽ ngộ nhận.
sau này nó sẽ ngộ nhập. Nó cho là một chế độ, một chính quyền, chứ không phải là chế độ một chính quyền ở miền Nam hợp pháp, chứ không phải là một chính quyền tay sai. Bây giờ thì điều đó ta thông cảm, ta có thể bỏ đi được, nhưng con cháu ta sau này về lịch sử nó sẽ ngộ nhập. Rồi một cái luồng tư tưởng nữa yêu cầu bỏ Ngụy là cái gì? Họ không muốn mặc cảm mang cái tên Ngụy lại, bởi vì họ là Ngụy rồi, họ không muốn mang mặc cảm vào cái tên Ngụy. Đấy, cho nên muốn bỏ chữ Ngụy. Là do đó trên bỏ chữ Ngụy nó có hai dạng nhận xét, chứ không phải là một dạng nhận xét. Một dạng thông cảm tha thứ, mà một cái dạng mặc cảm muốn bỏ đi. Còn một cái dạng nữa, tức là không bỏ chữ Ngụy, là muốn giữ y cái lập trường tư tưởng, nghĩa là không tha thứ được, để cho con cháu chúng ta sau này thấy rõ hơn về cái sự thật của cái chế độ của Việt Nam Cộng Hòa trước kia. Cho nên hiện giờ đang tranh luận cái chữ bỏ hoặc không bỏ chữ Ngụy, thì hiện giờ tôi có những cái nhận xét như thế. Tức là có người bỏ, tức là thông cảm và tha thứ. Đấy, tức là dễ dãi, nhưng nó nguy hiểm cái chỗ sau này con cái ta sẽ ngộ nhập. Còn một cái bỏ nữa, yêu cầu bỏ đó là mặc cảm, không muốn mang mãi một cái từ Ngụy gắn vào trong mình. Mang vào, không muốn mang một cái chứa Ngụy nó gắn bó với người mình. Nó mặc cảm nhiều hơn, chứ họ không phải là họ hận thù về chế độ cả, nói thẳng như thế. Họ chỉ muốn rằng mình tha thứ mà bỏ đi, và sẽ gây mặc cảm cho họ, nó thành một cái suy nghĩ nó dằn vặt trong tư tưởng suốt đời, thấy chưa? Đấy. Còn một cái yêu cầu không bỏ nữa, bởi vì họ giữ nguyên cái lập trường, nghĩa là trước sau vẫn phải như vậy, không tha thứ được, để cho con cháu chúng ta sau này thấy rõ rạch rồi. Đấy, thế nào là chính nghĩa và phi nghĩa, nó là như vậy. Đấy, thì tôi có ý kiến như thế. Dạ vâng, xin cảm ơn chú Xuân Thanh đã chia sẻ những cái tình hình của miền Nam, của những thanh niên thời Việt Nam Cộng Hòa đi lính Ngụy Sài Gòn. Và cũng nhân đây thì xin chúc chú Xuân Thanh có một sức khỏe dồi dào và luôn có những bài đấu tranh chống luận điệu xuyên tạc rất đăng thép ở trên kênh truyền thông YouTube cũng như là trên Facebook. Phải nói là cái tầm ảnh hưởng và tiếng nói của chú Xuân Thanh rất là lớn, để cho nhiều người trẻ như chúng tôi, những người sinh sau cuộc chiến, hiểu rõ hơn về cuộc chiến, và cũng như là nhìn ra được nhiều cái chân lý và những cái luận cứ mà chú Xuân Thanh đưa ra phản biện mà chúng tôi theo dõi, thì thường được rất nhiều bà con ủng hộ và tán dương. Thì cũng xin cảm ơn chú Xuân Thanh về một cái bài nói chuyện hôm nay, và cũng xin chúc chú luôn dồi dào sức khỏe và luôn nêu cao ngọn cờ đấu tranh, và cũng mong là chú luôn dâng cao ngọn cờ để anh em cờ đỏ miền Nam nói riêng và anh em yêu nước cờ đỏ cả nước nói chung nhìn vào. Và xin chân thành cảm ơn, và cũng rất muốn là được chú thỉnh thoảng có thời gian lên sóng với Vision để đóng góp tiếng nói yêu nước cho bà con trong nước và nước ngoài được nghe. Một lần nữa xin chào chú và chúc chú sức khỏe. Xin chào tất cả các bạn. Thêm một ngày biển lặng mà lòng người rất đau.